2025 rồi, bạn đừng dùng ChatGPT để hỏi đáp những câu hỏi thông thường nữa. Đây là 10 cấu trúc rơm mình sẽ hướng dẫn trong video hôm nay để các bạn có thể sử dụng nó. Chúng ta có thể hỏi đáp và chúng ta khai thác tối đa khả năng của ChatGPT ha. Đầu tiên đó là cấu trúc rơm để chúng ta có thể kể chuyện hấp dẫn. Đó là cấu trúc về create gồm có 5 từ. C bằng character tức là nhân vật, R là role tức là đóng vai trò, E là environment tức là bối cảnh anh chị, A là action là hành động, T là theme là chủ đề và E là emotion là cảm xúc. Chúng ta có thể dùng cấu trúc rơm này chúng ta tạo ra các storytelling ha anh chị, hấp dẫn và lôi cuốn ha. Ví dụ như cấu trúc rơm này chúng ta sẽ sử dụng như thế nào? Chúng ta sẽ copy thử một cái câu rơm mà mình đã viết vào đây ha. Ví dụ anh chị có thể sử dụng nó là kể một câu chuyện về một ông cụ tên Bình. Character tức là ông Bình, nhân vật ấy. Role là đóng vai trò là người giữ lửa truyền thống làm lồng đèn. Còn ở trong cái môi trường nào? Khu phố cổ Hội An. Hành động tức là về câu chuyện là truyền nghề cho những lũ trẻ về mùa trung thu ha. Chủ đề của nội dung đó là gìn giữ về văn hóa dân tộc và cảm xúc đó là tự hào và cảm động ha anh chị. Anh chị có thể sử dụng cấu trúc rơm như thế này và chúng ta enter, chúng ta sử dụng trong ChatGPT ha. Chúng ta có thể viết ra một cái câu chuyện về một cái nhân vật như thế này ha anh chị. Anh chị sẽ thấy ha, khi mà chúng ta yêu cầu cấu trúc đầu vào như thế này rất là chi tiết thì trong ChatGPT 4o nó sẽ viết cho chúng ta như thế này, khá là chi tiết anh chị. Và nếu anh chị muốn viết thêm dài hơn nữa, chúng ta vẫn có thể yêu cầu ChatGPT 4o ha. Tất cả những cấu trúc rơm trong video hôm nay và những cái ứng dụng đó mình sẽ để một cái file và anh chị sẽ thấy dưới đường link ở phần mô tả ha. Chúng ta sẽ thấy cách để chúng ta sử dụng như thế nào anh chị. Anh chị có thể download về chúng ta sử dụng ha. Đây là cấu trúc rơm đầu tiên để chúng ta có thể sử dụng để chúng ta làm những cái câu chuyện kể hấp dẫn ha. Một cấu trúc rơm thứ hai mà chúng ta có thể sử dụng đó là để viết nội dung mang cái tính thuyết phục cao. Chúng ta sẽ sử dụng cấu trúc là sharp anh chị, gồm có S là situation tình huống, H là hook câu thu hút mở đầu anh chị, A là approach tức là cách tiếp cận ha, R là reason là lý do để thuyết phục và cuối cùng là chữ P là persuade là kêu gọi với hành động là CTA anh chị. Thì cấu trúc rơm này chúng ta có thể sử dụng để chúng ta viết những cái nội dung về bán hàng rất là phù hợp ha. Ví dụ như bây giờ mình có một cái nội dung như thế này là một cái cấu trúc mình đã viết và mình sẽ yêu cầu nó như thế này, tức là viết một cái nội dung về bán túi thủ công từ vải thổ cẩm với 5 cái yếu tố như thế này là chúng ta đã yêu cầu ha. Tình huống là những người trẻ muốn dùng đồ thủ công bền vững ha. Câu hút đó là chiếc túi này mang cả câu chuyện Tây Bắc. Cách tiếp cận của chúng ta là sao? Thủ công và từ người bản địa làm và 100% cô tông ha. Lý do thuyết phục là gì? Mỗi chiếc là duy nhất ha, không trùng lập bởi vì nó được làm thủ công mà ha. Và kêu gọi hành động đó đặt hàng ngay để nhận ưu đãi mùa hè ha. Và anh chị chỉ cần yêu cầu như thế này, nó sẽ viết cho chúng ta một cái bài quảng cáo như thế này. Bạn đang tìm kiếm một món đồ thời trang vừa đẹp vừa bền vững thì chiếc túi này mang cả câu chuyện Tây Bắc, không chỉ là túi mà là một sản phẩm thủ công từ vải thổ cẩm 100% cô tông được làm bởi chính tay người bản địa. Mỗi chiếc túi là một bản sắc duy nhất không trùng lập, từng đường kim nét thêu đều mang đậm hồn núi rừng. Đặt hàng ngay hôm nay để nhận ưu đãi mùa hè đặc biệt. Đây là một nội dung mà ChatGPT nó đã viết ra cho chúng ta theo cấu trúc sharp này ha. Một nội dung khá là phù hợp để chúng ta có thể bán hàng ha. Tuy nhiên khi mà anh chị viết cái nội dung như thế này rồi, anh chị muốn viết dài hơn hoặc là viết theo bao nhiêu từ thì anh chị vẫn có thể yêu cầu nó ha. Ví dụ mình muốn nó viết theo cấu trúc như vậy nhưng mà một cái bài nội dung là khoảng 500 từ đi thì mình sẽ yêu cầu nó như thế này. Để anh chị nó sẽ phân ra cho chúng ta ha. Chúng ta sẽ thấy được là ở tình huống như thế nào, cái câu hút đó là như thế nào và mục tiêu chúng ta đạt đến là gì, cách tiếp cận như thế nào ha, lý do tiếp cận như thế nào và cuối cùng là kêu gọi hành động như thế nào anh chị. Đây là những phần rất là chi tiết ha. Chúng ta có thể bỏ những cái phần này, chúng ta sử dụng những cái phần nội dung của nó viết thôi. Bởi vì ở đây nó phân ra cho chúng ta như thế này để chúng ta hiểu được anh chị. Đấy là cấu trúc rơm thứ hai trong ChatGPT mà mình nghĩ là anh chị hoàn toàn có thể sử dụng được ha. Cấu trúc rơm thứ ba là cấu trúc rơm về idea anh chị. Đây là cấu trúc rơm để chúng ta có thể giải quyết được những cái vấn đề về sáng tạo ha. Thì idea này nó gồm có chữ Y đó là nảy sinh về ý tưởng nè, chữ D là phát triển, chữ E là đánh giá và cuối cùng là chữ A là hành động ha. Thì ở đây mình sẽ có một cái ví dụ như thế này, tức là
mình muốn tổ chức một cái buổi hoạt động hè cho thiếu nhi ở phường đi, với các gợi ý đó là chủ đề nè nó phải có hoạt động thú vị nè, phát triển chi tiết cho từng chủ đề nè ha, hoạt động nào dễ triển khai và tiết kiệm chi phí ha, và cuối cùng là đề xuất các bước để chúng ta có thể khởi động chương trình này. Thì anh chị sẽ thấy ha, nó sẽ bắt đầu nó viết cho chúng ta để chúng ta hiểu được là các chủ đề nào có thể làm được ha. Thì ở đây nó sẽ cho chúng ta là 5 cái ý tưởng ha anh chị. Trại hè tay em làm nên điều kỳ diệu nè, thủ công sáng tạo tái chế ha, hoặc là hành trình khám phá khu phố xanh, kết hợp dã ngoại và tìm hiểu môi trường sống anh chị. Hoặc là chủ đề thứ ba ha, ngày hội em kể chuyện quê hương, thi kể chuyện là diễn kịch múa hát. Hoặc là chủ đề thứ tư, thứ năm anh chị có thể xem đây ha. Đây là những chủ đề mà mình thấy cũng khá là phù hợp để chúng ta có thể sử dụng để chúng ta làm các hoạt động hè cho thiếu nhi hết anh chị. Và ở dưới mỗi chủ đề nó sẽ có những cái phần chi tiết anh chị, phát triển ra chủ đề nó sẽ như thế nào, hoạt động làm cái gì nè, mục tiêu là cái gì nè, cần chuẩn bị những cái gì nè, anh chị sẽ thấy ha, rất là chi tiết ha. Và khi mà chúng ta cần triển khai một hoạt động nào đấy, một chủ đề nào đấy chi tiết hơn nữa, anh chị có thể yêu cầu nó tiếp tục ha, thì nó sẽ viết cho chúng ta chi tiết ha. Đây là cấu trúc ROM để chúng ta có thể tạo ra những cái sáng tạo anh chị, những vấn đề về sáng tạo chúng ta có thể sử dụng để chúng ta đưa ra những ý tưởng anh chị, khá là hay ha. Dạng cấu trúc ROM thứ tư là cấu trúc ROM về xây dựng một cái quyết định về chiến lược theo kiểu là step anh chị, tức là theo từng bước gồm có S là xác định về vấn đề, T là điều chỉnh theo bối cảnh nè, E là đánh giá các lựa chọn và cuối cùng P là lên kế hoạch thực hiện. Thì cái này dùng để làm gì? Chúng ta có thể dùng để phân tích nè, hoặc là chúng ta lập cái kế hoạch hành động anh chị. Ở đây mình sẽ có một cái ví dụ như thế này, đó là mình đang lựa chọn những cái món ăn cho một cái tiệc cưới ngoài trời, và mình sẽ yêu cầu nó rất là chi tiết như thế này. Chữ S đó là xác định vấn đề, là mình chưa biết chọn món nào vừa ngon vừa dễ phục vụ ha. Bối cảnh là mình sẽ tổ chức ở trong sân vườn nè, có khoảng 200 khách và phục vụ tiệc buffet. Những cái lựa chọn mà mình có thể cân nhắc ở trong bữa tiệc này gồm có thịt nướng nè, hải sản nè và món Việt truyền thống ha. Và cuối cùng mình lên kế hoạch tiếp theo đó là mình yêu cầu nó là gợi ý, lựa chọn hợp lý và nhà cung cấp uy tín anh chị. Thì nó sẽ cho mình một cái cấu trúc như thế này. Thì với cái cấu trúc và một cái yêu cầu như thế này thì nó đã viết ra cho chúng ta một cái nội dung như thế này anh chị. Nó giúp chúng ta giải quyết cái vấn đề ha, để mà chúng ta có thể phân tích và chúng ta lập ra một kế hoạch để chúng ta có thể thực hiện anh chị. Ví dụ như đây anh chị sẽ thấy vấn đề đưa ra là mình đang cần chọn cái món ăn chính cho những cái tiệc ngoài trời này, dạng buffet sân vườn nè, quy mô 200 khách nè. Đây, đang phân vân giữa các món sao cho vừa ngon và dễ phục vụ ha. Và bối cảnh nó sẽ đưa cho chúng ta. Sau đó nó sẽ đánh giá cho chúng ta ha. Ví dụ như món thịt nướng thì nó ưu điểm là cái gì? Hấp dẫn, ngon nè, phù hợp với không khí ngoài trời nè. Nhưng mà nhược điểm là gì? Là dễ nguội nhanh nè, nếu không có bếp giữ nhiệt nè, và cần có người nướng ha anh chị. Gợi ý món nó có thể là cho những cái món như là sườn nướng mật ong nào, hoặc là gà nướng lá chanh nè, hoặc là xúc xích nướng thủ công ha. Còn hải sản thì nó sẽ phân tích cho chúng ta ưu nhược điểm như thế nào, anh chị sẽ thấy ha. Và nó sẽ gợi ý món chúng ta, ví dụ như hải sản là tôm hấp xả nè, hoặc là sò nướng mỡ hành nè, hoặc là cá nướng giấy bạc ha anh chị. Các món Việt truyền thống thì anh chị cũng sẽ thấy như thế này. Như vậy anh chị sẽ thấy sau khi mà nó phân tích ra rồi thì nó sẽ đề xuất cho chúng ta những lựa chọn hợp lý. Ví dụ nó có thể kết hợp giữa barbecue và món Việt truyền thống nè. Ở đây thì nó bỏ qua phần hải sản ha. Kết hợp giữa barbecue và món Việt truyền thống nè, thì cái phần mà bếp nướng barbecue nó sẽ ở một góc để khách thấy và có thể lấy khi mà còn nóng anh chị. Và các món Việt khác thì nó sẽ bố trí ở trong cái khay nóng để mà giữ nhiệt ha. Nó gợi ý chúng ta là tránh chọn cái món hải sản là món chính, nên làm cái món phụ hoặc là món khai vị thôi, bởi vì nó sẽ có rủi ro để khi mà chúng ta bảo quản ngoài trời anh chị. Đây là cái kế hoạch cơ bản khi mà chúng ta yêu cầu ChatGPT anh chị. Tiếp theo nếu mà anh chị cần lên một cái menu, ví dụ như 7 món chính hoặc là 8 món chính gì đấy, anh chị sẽ có thể yêu cầu nó. Ví dụ như đây nó sẽ gợi ý chúng ta nè, nó hỏi mình là có cần lên cái menu 7 món chính hay không, và gợi ý bài trí như thế nào ha. Thì bây giờ giả sử như mình lên cái menu 7 món chính này đi, thì mình chỉ cần yêu cầu như vậy ChatGPT 4o nó sẽ bắt đầu nó viết cho chúng ta ha. Anh chị sẽ thấy ở đây nó sẽ gợi ý chúng ta 7 món chính gồm có món sườn nướng mật ong barbecue nè, gà nướng lá chanh, tôm hấp xả, bò sốt tiêu đen, cơm chiên lá sen, nem nướng, cuốn bánh tráng, và cuối cùng là món lẩu mini ha, hoặc là món bún nước anh chị. Đây là các món mà phù hợp với nhiều độ tuổi và có thể sử dụng để chúng ta làm tiệc buffet được anh chị. Anh chị sẽ thấy khá là chi tiết và chúng ta có thể sử dụng ha. Với cấu trúc step này thì anh chị có thể dùng để phân tích
hoặc là lập kế hoạch hành động ha, khi mà chúng ta cần phân vân những cái vấn đề nào đấy chúng ta có thể sử dụng để chúng ta làm anh chị. Cấu trúc ROM thứ 5 ở trong ChatGPT 4o mà mình nghĩ là có thể anh chị sử dụng được đó là cấu trúc về ACE, đó là cấu trúc để chúng ta tạo nội dung sáng tạo nhờ vào AI, gồm có chữ A là đối tượng, C là bối cảnh và E là example anh chị, là ví dụ cộng với đó là những cái kêu gọi hành động ha, rất là phù hợp cho các brand storytelling hoặc là các chiến dịch về marketing anh chị. Ví dụ như đây mình sẽ có một phần gợi ý giống như thế này, đó là viết một cái mô tả về sản phẩm cho một cái dạng nến thơm làm từ sáp đậu nành. Thì trong đây đối tượng khách hàng của mình đó là phụ nữ tuổi từ khoảng 25 tới 40, yêu thích về decor và thư giãn ha. Bối cảnh chúng ta sử dụng đó là dùng ở trong spa nè, hoặc là thiền nè, hoặc là trong phòng ngủ ha. Và ví dụ đó là viết một mô tả về sản phẩm mà kêu gọi hành động, ví dụ như mua ngay hoặc là tự thưởng cho bạn một buổi tối yên bình chẳng hạn. Thì anh chị chỉ cần yêu cầu như thế này và chúng ta có thể đợi kết quả từ trong ChatGPT ha. Từ đó chúng ta có thể sử dụng nó để chúng ta làm những cái bài về chiến dịch marketing, hoặc là chúng ta có thể sử dụng để chúng ta kể chuyện về sản phẩm của chúng ta ha anh chị. Tất cả những cấu trúc ROM này cũng như là những ví dụ mình sẽ để dưới phần mô tả ha. Ở trong đó sẽ có một cái đường link và anh chị có thể vào đó anh chị download về ha. Chúng ta có thể sử dụng để chúng ta thay thế sản phẩm nào của chúng ta ha. Anh chị có thể yêu cầu lại, hoặc là những đối tượng khách hàng của chúng ta khác nhau, hoặc là những cái nội dung hoặc là những phần mà bối cảnh về sản phẩm chúng ta nó khác anh chị có thể thay thế vào đó ha. Cơ bản là cấu trúc đó chúng ta có thể sử dụng để chúng ta làm vào từng cái công việc nào, từng cái mục đích nào là phù hợp anh chị. Mình sẽ nói rõ ở trong cái file ha, anh chị có thể sử dụng nó ha. Cấu trúc thứ 6 mà ở trong video này mà mình hướng dẫn cho anh chị đó là viết gọn nhưng mà rõ, đó là cấu trúc là rep anh chị. Nó gồm có background nè, là bối cảnh nè, R là requirement tức là yêu cầu ha, chữ I là mục tiêu, chữ E là kỳ vọng và chữ F là format đầu ra. Rất là phù hợp để anh chị có thể viết được những cái prompt là ngắn, là xúc tích, là rõ ràng, tức là chúng ta cần viết ngắn thôi nhưng mà kết quả nó lại rõ anh chị. Thì một cái ví dụ cho cái prompt này đó là anh chị có thể viết những cái phần caption, ví dụ như là viết cái phần caption về giới thiệu món bánh mì kẹp cá ngừ đi cho một cái fanpage quán ăn. Thì ở trong đây mình sẽ yêu cầu nó background là quán mới mở, cần cái lượt tương tác. Yêu cầu là caption ngắn ở dưới 20 từ ha, tạo cái sự tò mò thèm ăn với cái giọng là vui vẻ, tươi trẻ, và cái format là có thể dùng những cái caption Facebook kèm với cái emoji tức là cái biểu cảm anh chị. Thì đây nó sẽ viết cho mình một cái phần giống như này: cắn một miếng cá ngừ, mê luôn vị ngon khó cưỡng. Thì anh chị có thể sử dụng ha để chúng ta làm những cái phần title, những cái phần caption, những cái phần mô tả cho cái bài viết chúng ta anh chị, hoặc là những mô tả cho cái phần fanpage chúng ta ha. Hoặc là chúng ta cũng có thể yêu cầu thêm những cái phần caption khác thì nó cũng sẽ viết cho chúng ta ha. Thì đây là cấu trúc prompt để chúng ta có thể tạo ra những cái phần prompt ngắn thôi anh chị, tạo ra những nội dung ngắn thôi nhưng mà nó xúc tích ha. Cấu trúc thứ 7 là cấu trúc mà chúng ta có thể tối ưu nội dung cho giáo dục. Tốt nhất khi mà chúng ta sử dụng cái này có thể sử dụng cho slide bài giảng nè, hoặc là chúng ta có thể dùng cho tài liệu học tập ha. Đó là cấu trúc về facts, thì gồm có F là chủ đề nè, A là đối tượng học, C là đơn giản đến mức nào, chữ T là tông điệu anh chị, giọng điệu, và chữ style là phong cách trình bày ha. Thì ở đây cái cấu trúc prompt này rất là phù hợp để chúng ta có thể viết những cái phần mà nội dung hướng dẫn anh chị, hoặc là những cái tài liệu slide bài giảng, hoặc là tài liệu học tập ha. Ví dụ như đây mình sẽ có một cái nội dung như thế này, là mình yêu cầu nó tạo một cái nội dung hướng dẫn trẻ lớp 4 phân loại rác, một trong những chủ đề mà rất là cấp thiết anh chị. Ví dụ như F là phân loại rác vô cơ và rác hữu cơ, đối tượng là trẻ tiểu học. Chữ C là cái nội dung đó cần phải đơn giản nè, ví dụ cụ thể nè, với cái tông viết là vui nhộn dễ nhớ ha, cũng như là kết hợp cái style là có những cái phần bullet point tức là những cái phần mà gạch đầu dòng, hoặc là những cái phần mà icon anh chị, minh họa cái hình ảnh ha. Thì anh chị sẽ thấy ở đây nó sẽ viết cho chúng ta một cái bài viết giống như thế này: hướng dẫn phân loại rác cho lớp 4 ha, vui học cùng rác ha. Đây chúng ta sẽ có những cái nội dung như thế này, nó sẽ phân ra rác hữu cơ là bạn thân của đất ha, là rác từ thiên nhiên nè, dễ phân hủy thành phân bón, ví dụ như vỏ chuối nè, vỏ cam nè, cơm thừa nè, xương cá nè, vỏ trứng nè. Đấy anh chị sẽ thấy ha, nó có mẹo để ghi nhớ nè, ví dụ như rác từ cây cối thức ăn,
phân hủy dễ lắm, đất càng xanh tươi. Đấy, anh chị sẽ thấy ha, ChatGPT sẽ tự viết cho chúng ta ha. Đương nhiên là khi mà anh chị đưa một cái cấu trúc prompt vào đây á, cấu trúc prompt nó khá là dễ hiểu và nó theo như những gì chúng ta muốn á, thì cái nội dung đầu ra của nó cũng sẽ tốt anh chị. Luôn luôn là vậy, bởi vì luôn luôn là 2 input thì 2 output anh chị. Ở đây ví dụ như rác vô cơ là bạn khó tính nè, là những cái rác mà khó phân hủy ha, cần xử lý riêng, ví dụ như vỏ hộp sữa nè, hoặc là vỏ chai nhựa nè, vỏ kẹo nè, bao bì ni lông nè. Ở đây nó sẽ cho chúng ta một cái câu nhựa sắt thủy tinh lâu tan phải gom đúng chỗ để bảo vệ môi trường ha. Nó cũng chưa có theo cái nhịp điệu của bài thơ lắm anh chị. Cơ bản là một cái idea để cho chúng ta có thể đọc cho nó thuận hơn anh chị. Thì anh chị sẽ thấy với cái yêu cầu như thế này thì nó cũng đã viết cho chúng ta một cái bài như thế này, và chúng ta có thể sử dụng để chúng ta làm cái nội dung về giảng dạy anh chị. Đây là một trong những cấu trúc prompt mà mình nghĩ cũng khá là phù hợp để chúng ta có thể sử dụng được ha. Cấu trúc prompt thứ 8 mà chúng ta có thể sử dụng đó là chúng ta dùng cái cấu trúc prompt này để chúng ta viết prompt luôn anh chị. Rất là phù hợp để chúng ta viết các prompt về meta. Prompt meta tức là những cái prompt mà dài anh chị, tức là prompt rất là chi tiết ha. Thì chúng ta có thể sử dụng cấu trúc prompt này, nó là chữ prompt luôn ha. Chữ P đó là mục tiêu của prompt đó là như thế nào. R là vai trò của AI trong việc mà viết cái prompt đó. Chữ O là output ha, dạng đầu ra. M là phương pháp để viết như thế nào. Chữ P là giới hạn khi mà chúng ta viết như thế nào, và chữ T cũng là cái tông điệu ha. Đây là một trong những cái cấu trúc prompt để chúng ta yêu cầu ChatGPT hỗ trợ viết prompt nó phù hợp hơn ha. Nó sẽ sử dụng như thế nào? Ví dụ như bây giờ mình sẽ có một cái ảnh về ngày hội đọc sách đi, thì mình muốn nó viết một cái prompt để mà tạo một cái ảnh về poster ngày hội đọc sách đi. Trong đó cái mục đích đó là tạo ảnh minh họa cho cái poster này. Vai trò là một cái designer về AI. Output đó là một cái prompt để chúng ta có thể tạo ảnh Midjourney anh chị, người đọc sách giữa công viên chẳng hạn. Phương pháp viết có thể là mô tả về phong cảnh, ánh sáng nè, và phong cách về màu sắc. Định dạng đầu ra là 4K nè, tỷ lệ 4:5 và tông sáng ha. Với những giọng điệu anh chị đó là truyền cảm và tích cực ha. Thì ở đây nó sẽ viết cho chúng ta một cái prompt của Midjourney. Nếu mà anh chị sử dụng AI tạo hình anh chị sẽ biết Midjourney ha. Còn nếu như anh chị chưa biết AI tạo hình thì anh chị có thể copy cái phần prompt ở trên đây nè. Chúng ta sẽ tạo ra một cái hình ảnh ở trong Midjourney ha. Đương nhiên ở đây cái cấu trúc prompt này là nó đang sử dụng và nó đang tối ưu cho Midjourney anh chị. Anh chị chỉ cần copy phần này và chúng ta vào trong Midjourney ha. Đây là một trong những công cụ mà chúng ta có thể tạo hình ảnh ha. Ở đây chúng ta chỉ cần pass ra đây ha, và chúng ta có thể tạo ra được những hình ảnh poster liên quan đến như thế này cho ngày hội đọc sách anh chị. Thì cái cấu trúc prompt này anh chị có thể sử dụng để chúng ta yêu cầu ChatGPT hỗ trợ ra viết prompt ha, tốt hơn ha. Chúng ta có thể sử dụng để mà chúng ta tạo hình ảnh, hoặc là chúng ta sử dụng để chúng ta tạo những cái prompt khác, chúng ta viết những bài viết khác đó anh chị. Tức là chúng ta tạo ra những cái mega prompt anh chị. Anh chị sẽ thấy với cái câu prompt này mình copy hoàn toàn vào đây, và đây là hình ảnh ha. Ở đây nó đang tạo cho chúng ta đây. Đấy anh chị, ví dụ như đây chúng ta sẽ có một số hình ảnh làm ra từ Midjourney đây. Từ những hình ảnh này anh chị có thể thêm những cái câu từ ha, hoặc là những cái phần mô tả về ngày hội đọc sách chúng ta ha, logo, hoặc là những phần văn bản, hoặc là những cái phần icon, địa điểm, hoặc là những cái phần mà kêu gọi hành động gì đấy, anh chị có thể sử dụng đây ha. Chúng ta có thể tạo ra được một cái hình ảnh như thế này ha, rất là đơn giản ha. Cấu trúc prompt thứ 9 chúng ta có thể sử dụng để mà chúng ta viết được những cái nội dung truyền cảm hứng anh chị, hoặc là những câu chuyện về nhân văn. Thì cấu trúc prompt này nó có một cái từ cũng rất là hay, đó là chữ H anh chị. Thì là gồm có H là yếu tố về con người, chữ E là yếu tố về cảm xúc, chữ A là hành động, R đó là những cái phần mà chiêm nghiệm anh chị, tức là những cái phần reflection anh chị. Còn chữ T là take away ha, tức là thông điệp cuối cùng. Rất là phù hợp để chúng ta viết những cái câu chuyện truyền cảm hứng ha, hoặc là những câu chuyện nhân văn ha. Thì ở đây chúng ta có thể viết một cái câu như thế này. Ví dụ như mình muốn viết một cái câu chuyện cảm động về một người lặng lẽ chăm sóc chó hoang đi, thì trong đây mình sẽ liệt kê cho nó những cái phần chi tiết. Đó là một chú bảo vệ trường tiểu học nè, với cái cảm xúc đó là dịu dàng cảm động nè. Hàng ngày thì gom cơm thừa cho 3 cái chú chó hoang ha, đó là hành động ha. Và những cái phần mà chiêm nghiệm đó là không ai nhờ và cũng chẳng đợi ai cảm ơn ha anh chị. Đó là những cái hành động từ tâm của chú này thôi, chứ không ai bắt buộc chú hết ha. Và cái thông điệp cuối cùng đó là
một cái lòng tốt không cần ồn ào. Tức là khi mà chúng ta làm lòng tốt thì chúng ta cũng không cần phải phô trương ra cho người ta thấy là mình đang làm việc đó tốt anh chị. Thì ở đây nó sẽ kể cho chúng ta một cái câu chuyện ngắn như thế này. Đây một câu chuyện ngắn ha, sáng nào cũng vậy ha. Khi sân trường còn đẫm hơi sương ha, thì chú Tư, người bảo vệ dáng gầy nè, với chiếc nón cũ nè, lặng lẽ đi từ căn phòng nhỏ bên hông trường nè. Trên tay chú là một hộp cơm đơn sơ ha, được chú chuẩn bị cẩn thận chia làm 3 phần. Ở góc vắng của cuối sân thì 3 chú chó hoang đang đợi ha. Một chú thì lông xù, một chú thì bị cụt chân sau, một chú thì đã già mắt vì bị mờ hết anh chị. Đấy, đó là một cái câu chuyện anh chị sẽ thấy ha. Nó viết cho chúng ta và chúng ta có thể sử dụng cái cấu trúc này để chúng ta viết những câu chuyện truyền cảm hứng ha, những câu chuyện nhân văn ha anh chị. Trong 10 cấu trúc rơm này á, thì mình đã phân ra được là cấu trúc rơm nào chúng ta sẽ sử dụng vào việc nào, và với cái cấu trúc rơm đó chúng ta sẽ viết theo những phần như thế nào anh chị. Tức là những cái yếu tố nào thì mình đều đã liệt kê rất là chi tiết rồi. Anh chị chỉ cần sử dụng cấu trúc rơm đó, chúng ta thay thế vào ngữ cảnh thực tế của chúng ta ha. Chúng ta thay thế vào công việc chúng ta, hoặc là chúng ta thay thế vào những cái nội dung mà chúng ta mong muốn chúng ta có thể viết được anh chị. Và hãy nhớ là từng cái cấu trúc rơm đó nó sẽ phục vụ cho một cái nội dung riêng biệt anh chị. Anh chị có thể sử dụng nó để mà chúng ta tối ưu hóa về cái khả năng viết nội dung, không những ở trong ChatGPT anh chị có thể sử dụng nó chắc có AI chatbot khác, ví dụ là Gemini hoặc là Claude thì nó đều có thể viết được ha. Và file mà 10 cấu trúc rơm này á, cũng như kèm với đó là 10 cái ví dụ mà mình demo trong video này cho anh chị xem á, mình sẽ để dưới đường link ở dưới phần mô tả ha. Anh chị chỉ cần vào đường link Google Drive đó, anh chị có thể tải về anh chị. Cấu trúc rơm thứ 10 ở trong video hôm nay á, là cấu trúc rơm mà về xác định một cái yêu cầu rõ ràng, rất là phù hợp để chúng ta có thể yêu cầu một cái rơm rõ ràng. ChatGPT nó sẽ phản hồi ra sát cái nhu cầu của chúng ta. Cấu trúc rơm này á thì đặt tên là goal ha, thì gồm có chữ G là mục tiêu, chữ O là rào cản, chữ A là tài nguyên hiện tại đang có ha, chữ L đó là muốn AI nó hỗ trợ như thế nào. Thì nó sẽ sử dụng như thế nào. Ví dụ như đây mình có một cái buổi workshop mình dạy làm bánh trung thu cho trẻ em đi chẳng hạn, thì ở trong đây mục tiêu đó là dạy trẻ trải nghiệm cách làm bánh truyền thống nè, với cái điều hạn chế tức là cái rào cản anh chị, tức là không có lò nướng và không gian thì hạn chế, nhưng mà vẫn có thể dạy bé để làm bánh truyền thống được. Và ở trong đây chúng ta có những tài nguyên nào mà chúng ta đang có giáo viên nè, có nguyên liệu nè, và cuối cùng chúng ta muốn AI hỗ trợ như nào, đó là đề xuất cái phương án để chúng ta có thể tổ chức đơn giản nhưng mà hiệu quả. Đây là một trong những điều mà chúng ta rất là thường gặp khi mà chúng ta hoạt động các buổi workshop dành cho trẻ em anh chị. Bởi vì khi mà anh chị dành cho trẻ em thì chúng ta không thể nào chúng ta đưa cái lò nướng vào thực tế ha, bởi vì nó sẽ rất là nguy hiểm ha, nó có thể làm phỏng, làm cháy hoặc là rất là nguy hiểm anh chị. Nên đây là một cấu trúc rơm mà nó bao gồm các cái phần rào cản, tức là cái phần Âu anh chị sẽ thấy trong đây là không có lò nướng nè và không gian hạn chế. Chúng ta có thể yêu cầu ChatGPT yêu cầu vào đây, chúng ta đưa những cái nội dung vào đây, chúng ta có những gì và chúng ta không có những gì, thì ChatGPT nó sẽ cho chúng ta những cái phương án nào chúng ta có thể tổ chức ha. Ví dụ như trong đây workshop nè, bé tự tay làm bánh trung thu nè, thì nó sẽ đưa ra cho chúng ta những cái phần gợi ý, ví dụ như chọn loại bánh không cần nướng, ví dụ như loại bánh dẻo nè, rất là dễ làm ha. Chúng ta có thể sử dụng những cái dụng cụ như là khuôn ép nè, thao nhỏ, nó bao tay này, chúng ta có thể làm rất là nhanh chóng anh chị. Có thể chia theo nhóm nhỏ 4 tới 6 bé, một giáo viên. Đấy, kịch bản có thể là giới thiệu về bánh trung thu nè, hoặc là làm mẫu trước nè, ví dụ các cô giáo sẽ thực hành trước ha, rồi các bé sẽ làm theo, ví dụ như khoảng 40 phút đi, gồm có cán bột nè, vo nhân nè, ép khuôn nè, sau đó thì trưng bày ra sản phẩm rồi chụp ảnh anh chị, và tặng hộp mang về nhà, cũng như là những giấy chứng nhận cho các bé thợ làm bánh ha. Thì đây là một trong những dạng workshop anh chị có thể sử dụng để mà dạy các bé làm bánh trung thu như thế nào đơn giản ha. Và đây là cái cách mà chúng ta sử dụng ChatGPT, không phải chỉ để hỏi đáp anh chị, không phải chúng ta chỉ hỏi những cái phần yêu cầu rất là đơn giản ha, ChatGPT ha. Như vậy thì chúng ta chưa có thực tế sử dụng được hết cái khả năng của ChatGPT. Thì trong video hôm nay Tuấn đã hướng dẫn cho chị 10 cấu trúc rơm chúng ta có thể sử dụng ChatGPT hiệu quả hơn ha, cho từng cái lĩnh vực khác nhau anh chị có thể viết bài quảng cáo, anh chị có thể viết bài để giáo dục, anh chị có thể viết bài để truyền cảm hứng, rất là nhiều nội dung hết anh chị. Với 10 cấu trúc rơm này, nếu mà anh chị biết tận dụng, anh chị có thể viết ra hàng ngàn, hàng trăm ngàn nội dung khác nhau anh chị, và nó sẽ phù hợp hơn với cái nội dung yêu cầu của chúng ta anh chị. Và đừng quên 10 cấu trúc rơm cũng như là 10 cách sử dụng chi tiết, cũng như là những cái phần mẫu rơm như nào mình sẽ để với phần mô tả ha. Anh chị chỉ cần click vào đấy, anh chị có thể download về trên cái link Google Drive ha.
Nếu như anh chị thấy video này hay á và hữu ích cho anh chị á, và anh chị muốn nhận thêm những cái kiến thức mới trong tương lai cũng như là những tài liệu mới mình có thể biên tập cho anh chị á, hãy nhớ like và subscribe kênh của mình ha. Và đừng quên mình cũng có một khóa e-learning, nếu mà anh chị muốn học sâu hơn về AI, chúng ta muốn học chuyên sâu về AI thì chúng ta có thể học khóa e-learning From Zero to Hero của Tuấn ha. Trong khóa e-learning này anh chị mình chia sẻ rất là chi tiết ha. Hiện tại tổng thời lượng khóa đâu đó hơn 31 giờ đồng hồ rồi anh chị, rất là nhiều kiến thức ha. Mình sẽ nói những cái phần rất là chi tiết về AI, từ những cái kiến thức sơ đẳng về AI. Sau đó chúng ta sẽ học về AI chatbot. Phần ChatGPT là một trong những nội dung về AI chatbot chúng ta có thể học ha. Sau đó chúng ta sẽ học về phần hình ảnh này, tất tần tật những thứ gì về hình ảnh ha, tất tần tật những thứ gì về video ha, mindset về tư duy, chúng ta có thể viết ra những cái câu prompt tạo hình ảnh chất lượng, tạo video chất lượng ha. Sau đó chúng ta có thể tạo những phần nhạc nè, phần âm thanh nè, và kết hợp với đó chúng ta sẽ tạo ra những cái case study cụ thể anh chị. Ví dụ như anh chị có thể tạo ra những cái nội dung quảng cáo nè, những bánh mì quảng cáo nè, hoặc là những nhà hàng hải sản nè, hoặc là chính sản phẩm chúng ta luôn ha. Ví dụ như trong đây là mình demo sản phẩm giày ha, từ sản phẩm này anh chị có thể làm ra rất là nhiều sản phẩm cho anh chị, ví dụ như trang sức nè, nữ trang, hoặc là rất là nhiều sản phẩm khác ha. Những sản phẩm về nông nghiệp hoặc là những sản phẩm về nước uống nóng lon anh chị hoàn toàn có thể sử dụng được ha. Các case study khác ví dụ như về xây kênh này, anh chị có thể sử dụng nó để mà chúng ta áp dụng vào việc xây kênh ha. Làm hoạt hình này, chúng ta có thể làm dạng 3D, anime nè, hoặc là chúng ta có thể làm những cái dạng MV ha anh chị. Câu chuyện toàn bộ là bằng AI hết ha, sử dụng hoàn toàn AI hết ha, không có quay bất kỳ một cảnh nào ha. Hoặc là sử dụng trong giáo dục ha, có thể tạo ra những video nâng cao, chúng ta dạy cho bé những cái kỹ năng, hoặc là chúng ta tạo những video hoạt hình chúng ta dạy học anh chị. Rất là nhiều kiến thức ha. Sắp đến thì mình sẽ update thêm những cái kiến thức mới về thương mại điện tử nữa anh chị. Khi mà anh chị có tài khoản VIP á, thì anh chị sẽ xem được tất cả những video này, cộng với đó là những video mà sắp đến mình sẽ update anh chị, cũng như là sự hỗ trợ từ Tuấn khi mà anh chị có thắc mắc nào đó. Và mình cũng có một cộng đồng học viên anh chị, khi mà anh chị thắc mắc hoặc là anh chị gặp những khó khăn nào khi mà chúng ta sử dụng ở trong quá trình học á, thì anh chị có thể post đó ha, mình sẽ hỗ trợ và anh chị học viên cũng sẽ hỗ trợ anh chị. Ở đây là những kết quả đạt được anh chị sẽ thấy ha, rất là nhiều video ha, và những video này là những video mà mình sẽ trực tiếp hướng dẫn ở trong khóa e-learning này, để anh chị có thể làm nó chi tiết từ A đến Z, để bất kỳ anh chị nào dù không biết tiếng Anh hoặc là chúng ta không biết về công nghệ, chúng ta không biết về AI, chúng ta vẫn có thể sử dụng và chúng ta làm được anh chị. Tất cả những cái video thành phẩm này mình sẽ hướng dẫn rất là chi tiết ở trong 31 tiếng đồng hồ này anh chị. Và sắp đến là rất là nhiều cái case study mới nữa anh chị. Đây là phần FAQ ha, những cái phần mà câu hỏi thường gặp, anh chị có thể xem được cái câu hỏi và câu trả lời đây ha. Và dưới này là phần liên hệ với mình ha. Thì nếu mà anh chị quan tâm về khóa e-learning này, anh chị có thể xem với đường link với phần mô tả ha, mình cũng sẽ để ý đó ha. Ok anh chị, chúng ta sẽ hẹn gặp lại trong các video lần tới, mình sẽ chia sẻ anh chị thêm nhiều kiến thức mới về AI áp dụng thực tế anh chị. Và đừng quên follow kênh của mình để học thêm nhiều kiến thức mới, cũng như là nhận nhiều tài liệu mới hay ho hơn anh chị. Bye bye anh chị, và chúng ta sẽ hẹn gặp lại trong các video lần tới.